Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ gói bánh lá nha. Một món bánh ngon từ bột gạo. Bánh lá, bánh tẻ hay là bánh răng vừa. Vừa đơn giản vừa ngon. Lớp bột thì mềm mềm dai dai. Kết hợp thêm nước mắm chua ngọt nữa. Mình ăn no bụng mà không thấy ngán. Bây giờ thì mời các bạn cùng xem video nha. Đầu tiên thì mình dùng ở đây 300g bột gạo. Thì phần bột gạo các bạn dùng bột gạo lọc hay là bột gạo tẻ đều được. 50g bột năng. Bên đây mình có một chút muối, thêm dầu ăn nữa ha, cho bột nó mềm bóng. Phần nước thì mình dùng là 900ml nước. Pha bột các bạn sẽ cho lần lượt bột vô trong thau nè. Mình dùng 2 loại bột. Rồi cho nước vô luôn ha. Phần nước này là nước lọc bình thường thôi. Các bạn sẽ hòa tan cái phần bột với nước trước, cho phần bột của mình nó tan kỹ. Bột gạo lọc thì bánh nó sẽ dai hơn bột gạo tẻ chút xíu, nhưng mà hai loại vẫn ngon như nhau. Và mình để yên nửa tiếng cho bột nghỉ. Phần nhân thì mình dùng ở đây 300g thịt nạc bay heo xay ra hay là băm nhỏ. Nấm đông cô hay là nấm hương ngâm nước cho nở mềm. Nấm mèo đen cũng vậy luôn ha. Hành tím mình bào lát. Rồi bây giờ các bạn sẽ xắt cái phần nấm mèo đen. Mình xắt sợi sợi ra. Xong rồi các bạn sẽ băm cho nó hơi nhuyễn nhuyễn lại một chút. Nấm hương mình cũng xắt sợi. Xong rồi các bạn cũng băm nó lại. Có nấm hương vô thì phần nhân nó thơm lắm. Kết hợp có độ giòn và độ thơm mình ăn ngon ha. Mình có dùng thêm 2 cái cọng hành lá. Bây giờ xắt nhỏ nhỏ ra để một chút nữa mình cho vào trong nhân luôn. Cho vào chảo 2 muỗng canh dầu ăn. Phi thơm cái phần hành tím này trước nha. Cho phần hành này nó dậy mùi lên. Khi mà nó thơm và nó chuyển màu vậy nè thì các bạn cho thịt vô. Mình sẽ xào cái phần thịt với hành cho nó thơm nhân. Các bạn sẽ đảo với lửa lớn nha. Thịt cho nó tơi rời thì mình cho nấm vô. Tiếp tục đảo đều lên. Phần nấm và thịt nó quyện lại với nhau thì bây giờ mình sẽ nêm. Mình cho vào trong đây muỗng cà phê hạt nêm, muỗng cà phê đường, thêm muỗng canh dầu hào, cho hành lá vô. Các bạn cũng đảo đều lên nha. Phần nhân này không có cần phải chín quá, tại vì một chút mình còn hấp nữa. Cuối cùng là chút xíu tiêu xay. Đảo cho tiêu nó quyện đều vào trong nhân thịt nữa là được. Và tắt bếp mình để qua một bên. Quay trở lại thau bột mình để nửa tiếng. Bây giờ các bạn sẽ chắc cái lớp nước trong mình bỏ đi ha. Nếu mà có thời gian nhiều các bạn để lâu thì mình tẻ bột nhiều, bánh nó sẽ dai tự nhiên và nó không có bị hôi cái mùi bột nữa. Mình bỏ đi bao nhiêu thì mình bù lại bao nhiêu nước lọc. Rồi lúc này thêm muối và dầu ăn vô ha. Bột nó đã nở rồi các bạn sẽ trộn đều lên. Tại vì thời gian mà mình để cho nó nghỉ nó sẽ bị lắng ở dưới đáy, cho nên là các bạn sẽ trộn thật là đều lên cho bột và nước nó đều với nhau. Rồi mình cho hết vô trong cái chảo chống dính nè. Các bạn sẽ đi khuấy cái phần bột này cho nó đặc lại. Tại vì bột lỏng mình gói bánh đâu có được đâu. Mình phải khuấy với lửa trung bình cho nó đặc lại. Cái bước này thì khuấy đều thôi, không có sợ ốc trâu ha. Mình cứ đảo một chút xíu thì bắt đầu nó có hiện tượng đặc và hơi nặng tay rồi đó. Các bạn vẫn tiếp tục mình đảo đều, đảo đến khi nào mà cái lớp nước này nó khô lại Và lúc này thì các bạn nhớ mình đảo liên tục ha, đừng có bỏ đi. Tại vì bột lúc này nó nóng lắm mà, cái chảo nó nóng nó làm cho cái lớp bột nó đặc nhanh Khi bột nó khô hết nước là được rồi ha. Mình chuẩn bị lá chuối thì mình xé hơn 1 gang tay chút xíu, lau chùi 2 mặt lá. Phơi khô hoặc là mình đi trụng nước nóng. Quét sơn lớp dầu ăn. Xong rồi các bạn sẽ lấy bột mình cho vào giữa nha. Bột của mình nó sẽ hơi đặc mềm vậy nè, chứ đừng có quá cứng. Mà nó lỏng quá thì cũng gói không được nữa. Dàn cho nó thật là mỏng mỏng ra, cho nó hơi dài vậy đó. Xong rồi mình sẽ múc nhân mình cho vào giữa. Một cái bánh thì tỷ lệ là 3 bột 1 nhân. Các bạn có thể gói bánh nhỏ hay là bánh lớn thì tùy ý
Mình cho phần nhân vào giữa xong, các bạn sẽ túm hai cái mép lá lại để cho hai cái mép bột á, nó dính chặt vào nhau. Thì phần nhân nó sẽ nằm ở giữa. Cuối cùng á, là mình dùng cái tay á, mình ép cho cái miếng lá á, nó sát vô nè. Cuộn hai lớp. Túm cho cái đầu á, nó sát lại một chút xíu, phần bột nó sẽ giãn một chút. Rồi cái mình úp nó vô. Úp hai cái đầu vô luôn. Để cố định thì mình dùng cọng dây nha, quấn sơ một vòng ở bên ngoài cái lá để cho cái bánh của mình nó định hình hơn. một chút nữa mình hấp á, nó không có bị chảy cái phần bột ra, nó không bị sệ á. Buộc vậy thì cái bánh của mình ra nó tròn nè. Và cuối cùng thì chốt cái mối nó lại, mình buộc thêm một vòng, mình buộc thêm một lần dây nữa ha, cho nó chặt cái mép nè. Vậy là xong rồi đó, không có cần buộc chặt tay nha, buộc hơi hơi thôi. Rồi cái chất hết vô trong cái xửng hấp. Các bạn cũng bắt sẵn nồi nước sôi để một chút nữa mình tính thời gian hấp bánh cho nó dễ đó. Chất vô hết luôn ha. Bánh nhìn cũng dễ thương nữa. Rồi bây giờ bắt lên trên bếp mình sẽ đi hấp nè. Bánh này á, thì các bạn hấp nửa tiếng đồng hồ nha, với lửa trung bình thôi. Sau nửa tiếng á, thì bánh nó đã chín. Mình hấp lửa vừa, không có cần hấp lửa lớn, cho bánh nó chín từ từ để cái bột nó trong và nó mềm mại ngon hơn. Rồi bây giờ mình sẽ lấy bánh ra, chờ cho nó nguội bớt một chút mình ăn nó mới ngon. Bánh tẻ, bánh lá hay là một món bánh bột gạo đơn giản được gói ở trong lá chuối kết hợp với nhân thịt nấm. Ngon mà dễ. Bánh nó thì mềm mại. Bên trong phần bột của mình á, mình pha cái tỷ lệ nước á, thì mình thấy bánh nó không có bị cứng. Ăn ngon giống như là mình ăn bánh đúc mặn vậy đó. Nhưng mà có kết hợp thêm cái mùi thơm thoang thoảng từ lá chuối á, thì cái món bánh của mình nó sẽ đặc biệt hơn bánh đúc mặn thay vì mình đổ bằng khuôn. Và nhân á, thì có nấm nó giòn giòn. Bột mềm nè ha, nhìn hấp dẫn quá. Bánh này á, thì các bạn để cho nó hơi nguội một chút, ăn nó ngon hơn là còn nóng. Còn nóng á, thì bột nó hơi mềm ha, nguội nó tăng thêm cái độ dai dai á. Ăn không vẫn ngon luôn, mà muốn đậm đà hơn thì các bạn kết hợp thêm chút xíu nước mắm chua chua ngọt ngọt nữa, nước mắm tỏi ớt nữa. Nó vừa đậm đà mà nó chống ngán. Bánh rất là hấp dẫn luôn á. Bột á thì siêu mềm luôn nè, có độ dai dai, trắng tinh. Mình tẻ bột nhiều lần thì bánh của mình nó dai và nó thơm. Bây giờ mời các bạn cùng thử với mình nha. Bột mềm mềm dai dai nè, phần nhân á thì nó ngon lắm, nó giòn giòn nữa. Kết hợp thêm chút xíu nước mắm, ăn vào bột nó không có bị ngán. Thay vì mình ăn không á, thì mình ăn được một cái thì thấy nó hơi ngán ha. Rồi cắt ra dĩa, các bạn thêm chút nước mắm. Mà mình ăn được 2 đến 3 cái luôn, no bụng luôn mà không thấy ngán. Cái bánh này á, thì mình gói nó cũng to nè, chứ nó không có nhỏ đâu. Gói to to như vậy á, ăn cái là no luôn. Rồi đến đây á, thì mình chúc các bạn ngon miệng với món bánh lá gói bột gạo này nha. Đừng quên đăng ký kênh nếu như chưa đăng ký kênh để xem các video mỗi ngày ủng hộ mình. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.